Vâng, xin chào các bạn. Rất lâu rồi thì tôi mới quay trở lại ở trên kênh YouTube với những series dạy và chia sẻ những kỹ thuật ra bóng. Và trong thời đại của mùa dịch Covid năm nay thì chúng ta có nhiều thời gian ở nhà hơn, và như vậy thì cũng sẽ có nhiều thời gian để tập luyện với những kỹ thuật ra bóng của mình. Và trong video clip lần này, đây là câu lạc bộ của tôi, câu lạc bộ Làng Sép. Tôi cũng đang thực hiện theo chỉ định của chính phủ là ở nhà. Và trong những thời điểm này thì tôi có nhiều thời gian hơn để có thể chia sẻ những kỹ thuật của mình với những người hâm mộ đã theo dõi kênh Lâm Làng Sép. Và hôm nay thể theo nguyện vọng của rất nhiều người, những người đã comment trong những video trước của tôi về các kỹ thuật ra bóng, thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ với quý vị và các bạn kỹ thuật ra bóng đục với hai quả cơ bản, đó là đục xoáy lên và đục xoáy xuống. Và chúng ta hãy cùng đi vào với kỹ thuật này qua một clip minh họa nho nhỏ sau đây. Vâng, và qua clip minh họa nho nhỏ vừa rồi, tôi thực hiện những cú ra bóng đục xoáy lên và xoáy xuống với người bạn tập, đó là Tú Làng Sép. Thì chúng ta cũng thấy là sự nguy hiểm đến từ những cú ra bóng đục, khi có thể gần như là nếu mà đối phương phán đoán sai là chúng ta có thể ăn ra bóng trực tiếp luôn, hoặc có thể tạo những cơ hội rất là tốt để cho chúng ta tấn công. Và đặc điểm của quả ra bóng đục đó là ra được góc ngắn phải và góc dài trái một cách dễ dàng, và các bạn sẽ không cần phải thực hiện dùng nhiều cổ tay trong kỹ thuật ra bóng này. Đặc biệt ở trình độ cơ bản thì chúng ta chỉ cần phát huy lực của toàn thân, bao gồm lườn, cánh tay và chân, là chúng ta có thể thực hiện một cú ra bóng tốt rồi. Và chúng ta hãy cùng đi ngay vào những điều chi tiết của cú ra bóng này ở ngay sau đây. Vâng, và sau đây chúng ta sẽ cùng vào với chi tiết của cú ra bóng đục này. Thì khi ra bóng đục thì chúng ta sẽ cũng đứng y như ra bóng bình thường, nó cũng không có gì khác lạ cả. Các bạn sẽ đứng ở phía góc bàn bên tay trái so với người thuận tay phải, và ngược lại đối với người thuận tay trái. Tôi thì thuận tay phải cho nên là tôi sẽ làm clip cho những người ra bóng thuận tay phải. Còn những bạn mà thuận tay trái thì chúng ta có thể là lấy bàn ra để đối xứng song song ngược lại là được. Vâng, và với kỹ thuật ra bóng đục này thì chúng ta cũng ra bóng y như các kỹ thuật ra bóng bình thường. Và trong clip này thì tôi sẽ chia sẻ cách ra bóng xoáy xuống và xoáy lên một cách cơ bản nhất. Như thế nào là xoáy xuống và như thế nào là xoáy lên thì các bạn có thể tham khảo một số các clip ra bóng của tôi đã trình bày ở trước, hoặc một số những clip ra bóng hướng dẫn ở trên mạng để hiểu rõ thế nào là xoáy lên và thế nào là xoáy xuống. Clip này tôi làm để phục vụ cho những bạn đã có trình độ cũng tương đối rồi và cũng có cảm giác bóng tốt một chút thì chúng ta mới có thể tập hiệu quả được. Còn những bạn mới ở mức độ tập cơ bản thôi thì chúng ta hãy cứ tập những cú ra bóng cơ bản thật là nhuần nhuyễn trước đã. Và cách cầm vợt của cú ra bóng đục này thì hơi khác một chút so với cách cầm vợt của cú ra bóng bình thường. Và sau đây thì tôi sẽ đưa góc máy lại gần cho các bạn nhìn thấy cách cầm vợt của kỹ thuật ra bóng đục. Vâng, và đây là cách cầm vợt khi ra bóng đục. Chúng ta cầm vợt hoàn toàn bình thường. Đây là tư thế cầm vợt cơ bản bình thường. Thì khi chúng ta ra bóng đục, chúng ta sẽ cầm lỏng ra một chút và đẩy bàn tay cầm xuống dưới phần đuôi vợt, thả lỏng ra một chút. Và chúng ta thả lỏng ra một chút. Ngón tay trỏ vẫn để ở phía bên mặt trái, còn ngón tay cái thì chúng ta thả lỏng xuống dưới đây, để có thể làm sao xoay trở dễ dàng. Cổ tay thả lỏng tự nhiên, nhưng cổ tay không được quá lỏng, sẽ dẫn đến việc là chúng ta không cố định được góc vợt khi ra bóng. Cổ tay thả lỏng tự nhiên, làm sao để thẳng với chiều của cánh tay, và chúng ta cầm vợt lỏng ra thoải mái. Và đây là cách cầm vợt khi chúng ta ra bóng đục. Một số người có thói quen là đẩy ngón tay cái lên đây cũng được, nhưng mà với tôi thì sẽ để ngón tay cái xuống dưới đây để cho chúng ta xoay chuyển các cái góc vợt nó dễ dàng hơn. Vâng, và đây là cách cầm vợt của quả ra bóng đục. Vâng, và vừa rồi thì tôi vừa trình bày cho các bạn cách cầm vợt để chúng ta có thể ra bóng đục một cách dễ dàng nhất. Thực ra thì cách cầm vợt là do cá nhân của mỗi người, nhưng theo như kinh nghiệm tập luyện thi đấu của tôi
cũng như tham khảo một số những cao thủ giao bóng có trình độ khá thì đa phần họ đều cầm vợt như vậy để có thể ra được một cú giao bóng đục hiệu quả và tốt nhất. Và tôi sẽ giải thích tại sao chúng ta nên cầm vợt như vậy với cú giao bóng đục. Thì thực ra cú giao bóng đục là một cú giao bóng khi chúng ta kết hợp toàn bộ thân mình để thực hiện động tác giao bóng, và ngay sau đó là sao? Chúng ta sẽ thực hiện được ngay động tác tấn công sau khi giao bóng, và chúng ta không phải xoay vợt giống như cách giao bóng thông thường. Với cách giao bóng thông thường thì sau khi chúng ta giao một quả giao bóng xong, chúng ta đều phải xoay vợt lại để thực hiện tư thế tấn công. Còn với giao bóng đục thì chúng ta gần như là gì? Giao bóng xong thì chúng ta có thể tấn công được ngay và không cần phải mất thời gian di chuyển cũng như là xoay lại vợt. Đấy là ưu điểm của quả giao bóng đục. Và một đặc điểm nữa là khi chúng ta cầm vợt lui ra cán thì chúng ta sẽ làm cho cánh tay đòn của chúng ta dài hơn so với bình thường để tạo lực đẩy vào. Đục có nghĩa là dùng lực ở ngoài đẩy vào quả bóng. Nó khác hoàn toàn so với cú giao bóng cơ bản bình thường, đó là cú giao bóng lắc cổ tay hay còn gọi là con lắc. Chúng ta lắc xuống hoặc lắc ra thì chúng ta dùng lực cổ tay là chính. Còn đối với giao bóng đục thì sao? Chúng ta sẽ dùng lực người toàn thân kết hợp với cánh tay để đẩy vào quả bóng. Đấy là nguyên nhân khi chúng ta giao bóng đục chúng ta sẽ cầm vợt lỏng ra một chút và để cho cổ tay thẳng so với chiều cánh tay. Và trong clip này thì tôi sẽ chia sẻ về cú giao bóng xoáy lên cũng như là xoáy xuống với quả giao bóng đục. Ở sau đoạn này thì chúng ta sẽ được xem chi tiết điểm tiếp xúc ở trên mặt vợt. Còn ở đây tôi sẽ nói tổng quan chung về cách tạo xoáy đối với quả giao bóng đục. Bí quyết của quả giao bóng đục khi chúng ta tạo xoáy, chúng ta sẽ dùng lực của cánh tay thu ra ngoài kết hợp với lực lườn và cuối cùng là xoay chân để có thể tạo xoáy vào bóng. Đấy là một sự kết hợp của 3 bộ phận bao gồm cánh tay, lườn và chân để tạo thành lực ra bóng. Các bạn có thể nhìn thấy rất là dễ dàng ở đây. Chúng ta kết hợp xoay và tạo xoáy. Nhưng đấy là một quả giao bóng chưa có độ xoáy rõ ràng vì chúng ta chưa tiếp xúc đúng điểm. Để tiếp xúc được xoáy xuống thì chúng ta phải tiếp xúc được vào đít bóng, còn xoáy lên thì sẽ vào đầu bóng. Nhưng với những bạn khi mới tập giao bóng đục này thì điều đầu tiên tôi khuyên là các bạn hãy tập cảm giác bóng trước đã. Đừng quan tâm nhiều vào việc mình tiếp xúc được xoáy lên hay xoáy xuống. Hãy tập cảm giác bóng để phát lực được tốt nhất. Đó là các bạn cầm bóng ở trên tay, đứng thẳng người, thả lỏng xoay ra đằng sau và tiến vào như thế này để tập cảm giác bóng trước đã. Chúng ta tập cảm giác bóng, tập cảm giác lực của quả giao bóng đục này. Và tôi sẽ chuyển góc để cho các bạn có thể nhìn thấy ở một góc tổng thể hơn về cách kết hợp giữa 3 bộ phận trong quả giao bóng này. Nào, chúng ta hãy cùng đi thôi. Vâng, và chúng ta hãy cùng nhìn quả giao bóng đục từ đúng góc giao bóng và cách tập luyện nó một cách hiệu quả. Chúng ta để bóng ở trên tay, đẩy nhẹ người kéo tay ra đằng sau, đồng thời sang lườn các bạn mở rộng ra một chút để chúng ta khi chúng ta đưa tay vào thì lườn xoay vào, chân xoay vào. Và kết hợp 3 yếu tố tay, lườn và chân của quả giao bóng này để chúng ta có thể thực hiện một quả giao bóng thật là nhuần nhuyễn. Hoàn toàn cổ tay của chúng ta thả lỏng và thả theo chiều cổ tay. Và các bạn hãy nhớ là tập thật nhuần nhuyễn, cứ điểm rơi vào giữa bàn thôi. Chúng ta mới tập thì chúng ta không cần phải căng điểm rơi khó, chúng ta không cần phải giao khó làm gì cả, cứ giữa bàn. Vâng, và các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ tập luyện nó rất là dễ dàng mà không hề khó khăn một chút nào. Và sau đây thì tôi sẽ đi chi tiết vào điểm tiếp xúc để chúng ta có thể tạo được xoáy xuống cũng như là xoáy lên ở trong quả giao bóng đục này. Nào, chúng ta hãy cùng đi tiếp thôi. Vâng, và sau đây thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết cách tiếp xúc bóng để tạo xoáy trong quả giao bóng đục này. Thì với xoáy xuống, điểm tiếp xúc là ở phần đít bóng. Chúng ta sẽ tiếp xúc vào đít của bóng. Và ở trên mặt vợt, chúng ta chia đôi mặt vợt ra.
chúng ta chia đôi mặt vợt ra làm hai phần theo chiều dọc. Thì phần bên trái sẽ là nơi tiếp xúc để tạo xoáy xuống, còn phần bên phải sẽ là nơi tiếp xúc để tạo xoáy lên. Và chúng ta sẽ cố gắng làm sao càng ra đầu vợt sẽ càng tạo được nhiều xoáy. Nhưng mà thực sự là để cảm giác bóng ở đầu vợt là rất khó. Do vậy là tôi khuyên với những bạn mới tập thì chúng ta nên căng xuống dưới một chút ở đầu vợt là vừa. Và đây là điểm tiếp xúc để chúng ta có thể vào được xoáy xuống. Và quả bóng sẽ trượt qua mặt vợt như thế này để tạo thành xoáy xuống. Và xoáy lên thì nằm ở góc tiếp xúc ở phía bên tay phải. Cũng tương tự, điểm xoáy nhất là đầu vợt. Nhưng đối với những bạn mới tập, tôi cũng khuyên là chúng ta nên đẩy điểm giữ thấp xuống một chút. Vậy để làm sao để quả bóng trượt qua được ở điểm này thì chúng ta phải làm sao? Chúng ta phải góc vợt chúng ta phải hơi mở lên một chút, đẩy quả bóng trượt qua. Quả bóng sẽ tiếp xúc trượt qua như thế này. Trượt qua như thế này để tạo thành xoáy lên. Vâng, và như vậy là tôi đã trình bày cho các bạn cách tiếp xúc để tạo xoáy lên và xoáy xuống trong quả giao bóng đục này rồi. Và chúng ta sẽ cùng đi vào với thực hành chi tiết ở ngay sau đây. Vâng, và như vậy là tôi đã trình bày cho các bạn một cách chi tiết để chúng ta có thể kết hợp giao bóng đục một cách hiệu quả, cũng như là các điểm tiếp xúc để chúng ta có thể tạo được xoáy lên và xoáy xuống trong quả giao bóng đục này. Và ở phần cuối của clip này, tôi sẽ giao mẫu cho bạn xem xoáy lên và xoáy xuống khi chúng ta kết hợp đủ tất cả các yếu tố và điểm tiếp xúc một cách chính xác thì chúng ta được quả bóng như thế nào nhé. Và đầu tiên thì chúng ta giao xoáy xuống, và tôi nhắc lại một lần nữa là xoáy xuống chúng ta sẽ tiếp xúc và đít bóng. Và mọi người lưu ý là trong quả giao bóng đục này chúng ta không dùng nhiều cổ tay, bởi vì khi cầm như này thì gần như đã khóa cổ tay rồi. Chúng ta vào nhiều cổ tay thì sẽ rất là cứng. Chỉ đến một trình độ khi mà các bạn đã giao tốt và khá rồi thì lúc đấy các bạn sẽ thêm cổ tay để tạo độ bất ngờ. Còn đâu chúng ta cũng hoàn toàn sử dụng lực của tay, lườn và chân để kết hợp quả giao bóng này. Và tôi sẽ làm mẫu quả giao bóng xoáy xuống, đục xuống. Vâng, chúng ta sẽ đục vào góc trái. Các bạn thấy là bóng đi khá là thấp và tương đối khó chịu. Kết hợp với từ ngoài vào. Nếu các bạn muốn giao sang trái thì chúng ta hãy nhắm điểm rơi của quả bóng làm sao hướng một chút về phía góc trái. Điểm rơi ở trên bàn hướng về góc trái và gần lưới thì chúng ta giao xoáy xuống 2 lần và sâu vào góc trái. Nhưng giao với góc trái thì quá dễ rồi. Cái hay của quả giao bóng đục đó là nhắm phải cơ. Chúng ta sẽ dễ dàng ra nhắm phải. Vâng, các bạn có thể thấy là cú giao bóng đục ở góc này bóng đi khá là thấp và khó chịu. Vâng, chúng ta sẽ căn điểm rơi làm sao thiên về mép bàn bên phải một chút và gần lưới để tạo ra bóng thay này. Vâng, và như các bạn đã thấy là tôi vừa giao mẫu cho các bạn của giao bóng đục xoáy xuống ở hai phía góc bàn bên trái và bên phải. Và các bạn hãy tập thật nhuần nhuyễn làm sao để mình có thể căn điểm rơi thật tốt và tạo được độ xoáy một cách tương đối thì có thể gây khó khăn để cho đối phương. Đồng thời khi các bạn kết hợp những động tác tay của mình kết hợp với quả giao bóng xoáy lên thì có thể là các bạn sẽ ăn được giao bóng trực tiếp giống như ở đầu clip. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng đi vào với quả giao bóng xoáy lên, đục lên. Vâng, và như tôi nói thì sao? Với quả xoáy lên, đục lên thì chúng ta sẽ tiến vào bóng một chút. Và góc vợt khi đục lên đó là dựng lên để các bạn hãy tiếp xúc được vào đầu vợt. Và tôi sẽ làm mẫu khi chúng ta đục lên ở góc trái. Và bóng chặn trồm khá là khó chịu. Vâng, chúng ta có thể thấy là bóng đi trồm và điểm rơi sốc vào người đối thủ. Và bây giờ thì tôi sẽ giao ở góc lợi thế của quả đục, đó là góc ngắn phải. Đục xoáy lên ngắn phải. Thì với quả đục xoáy lên ngắn phải có một chút lưu ý,
Đây, nếu các bạn giao dài như này, nếu các bạn vào thật nhiều lực này thì sao? Thì rất dễ bị đối phương tấn công, bởi vì nó tương đối là lộ. Xoáy lên sang phải thì đương nhiên là sẽ bị một quả giật bóng hoặc một quả ép nhanh vào góc phải ngay. Do vậy là đối với quả đục xoáy lên cánh phải chúng ta sẽ hơi đẩy nhẹ hông một chút để làm sao trái bóng ngắn lại. Đấy, gần như là ngắn để cho nó trông có vẻ giống như xoáy xuống. Các bạn nhìn thấy nó trông có vẻ giống như xoáy xuống để đánh lừa đối phương. Đấy. Và để mà ra được cái này thì chúng ta phải tập rất là kỹ, tập rất là kỹ mới có thể ra được bóng phải như này. Đa phần các bạn khi mới tập thì sẽ bị nhỉ, sẽ bị đẩy cái lực tay dài ra, bị thừa lực. Ý này các bạn. Thế các bạn tập nhiều bạn sẽ có cảm giác. Đấy, làm sao chúng ta căng điểm rơi của trái bóng gần người một chút thì nó sẽ đẩy hai đẩy gần người một chút. Đấy, có thể một hai quả đầu các bạn chưa ra được qua, nhưng khi quen nó sẽ thành một quả bóng rất là khó chịu. Vâng, như vậy là tôi đã trình bày cho các bạn cách giao đục lên, đục xuống ở hai góc bàn cơ bản, góc trái và góc phải. Các bạn hãy tập thật nhuần nhuyễn, đồng thời kết hợp hai quả giò này với nhau trong trận đấu để gây khó khăn cho đối phương. Và chúng ta sẽ có một cái trích nho nhỏ ở quả giò bóng đục này, đó là động tác giảm đánh lừa đối thủ. Ví dụ chúng ta ra dần xuống, chúng ta đục xuống, sau đó chúng ta múa tay, một vòng để giả vờ như là chúng ta vừa giao xoáy lên. Đấy, đấy cũng là một cách để làm sao để mà đánh lừa được đối thủ. Hoặc khi chúng ta giao xoáy lên, chúng ta đẩy cho chúng ta lại chặt tay xuống. Chúng ta vừa đẩy bóng đi nhưng mà chúng ta lại sao bổ tay xuống. Đấy. Thì khi các bạn kết hợp tất cả những yếu tố đó lại thì chúng ta sẽ có một quả giò bóng đục với độ xoáy tốt, điểm rơi kín và sẽ gây được rất nhiều khó khăn cho đối phương. Và ở cuối clip này thì tôi sẽ đưa ra một vài những cái tình huống cơ bản khi các bạn giao bóng đục để kết hợp với quả giao bóng tấn công một cách có hiệu quả nhất. Và chúng ta hãy cùng đi nhanh đến phần cuối cùng này để có một cái nhìn tổng thể về cú giao bóng kết hợp trong trận đấu của chúng ta. Vâng, và vừa rồi thì tôi đã trình bày cho các bạn toàn bộ phần lý thuyết về quả giao bóng đục. Và bây giờ chúng ta hãy cùng lượt qua một vài những cái tình huống cơ bản nhất trong trận đấu khi chúng ta sử dụng cú giao bóng đục kết hợp với thi đấu. Và đầu tiên, một bài cơ bản nhất đó là đục xoáy xuống sang trái của đối phương. Đối phương gò sang và chúng ta giật bóng tấn công. Rất đơn giản thôi. Vâng, chúng ta thấy là khi mà chúng ta đục xoáy xuống như thế làm sao rất là dễ khi xoay chuyển tấn công. Và gần như khi đối phương khống chế quả sau của chúng ta cũng sẽ hơi bị giật mình một chút. Đấy, hoặc là đối thủ có thể dám chết giò trực tiếp. Vâng. Còn với xoáy lên thì sao? Bây giờ tôi sẽ ra xoáy lên về bên trái của đối phương. Đương nhiên là đối phương sẽ chết giò trực tiếp thì không nói gì rồi. Đúng như tình huống ban đầu, nhưng khi đối phương đỡ vào thì chúng ta sẽ chuẩn bị một phương án tấn công rất là nhanh. Vâng. Chết giò trực tiếp thì là quá dễ rồi. Và khi đối phương đỡ vào thì chúng ta gần như là chuẩn bị sẵn để có thể là thực hiện một cú giật sang thẳng góc phải của đối phương. Vâng, đó là một vài tình huống khi chúng ta giao đục sang bên trái. Và cái điểm mạnh của quả giao bóng đục đó là làm sao? Đó là góc gì? Góc ngắn phải. Tôi sẽ giao một vài quả sang góc ngắn phải với xoay xuống ngắn phải. Các bạn thấy là khi mà đối phương vò vào nó có chiều hướng hơi canh một tí không? Bởi vì sao? Khi chúng ta đục có lực đẩy vào, nếu đối phương xử lý không khéo, bóng sẽ có độ dựng và chúng ta gần như là sao có thể kết thúc được ngay. Đấy là đặc điểm rất là lợi của quả giao bóng đục. Còn với xoáy lên ngắn phải, nó sẽ tương đối khó chịu. Và gần như chúng ta có thể ôm sẵn được góc này để chuẩn bị tấn công ngay ở những nhịp sau. Vâng, và như vậy là tôi đã chia sẻ cho quý vị và các bạn
về cách chúng ta làm sao có thể ra được quả ra bóng xoáy xuống và xoáy lên bằng dao bóng đục một cách hiệu quả nhất. Và chúc các bạn có thể tập luyện thật nhuần nhuyễn cú dao bóng này. Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video lần sau. Và chúng ta hãy thực hiện đúng theo chỉ thị của chính phủ, đó là hãy ở nhà chống dịch và tập luyện thể thao một cách đều đặn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Nếu thấy clip hay thì quý vị và bạn hãy like, share cũng như là subscribe để có thể cập nhật những video mới nhất từ kênh YouTube Lâm Làng Sét. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.